Sâu trong những vùng nước đục ngầu của lưu vực sông Amazon và Orinoco, có một loài sinh vật cực kỳ đặc biệt sinh sống. Nó thu hút sự chú ý không phải vì màu sắc sặc sỡ hay điều bơi duyên dáng, mà vì một sức mạnh nghè như trong truyền thuyết. Chúng ta đang nói đến, dĩ nhiên rồi, chính là con lươn điện. Con vật này là một minh chứng cho sự tài tình của mẹ thiên nhiên, một cái máy phát điện sống, biết thở, mà lại còn tạo ra dòng điện mạnh. Một sinh vật có thể tạo ra cú giật điện mạnh đến nỗi làm một con ngựa choáng váng. Đây là sức mạnh đã làm các nhà khoa học và nhà thám hiểm mê mẩn suốt nhiều thế kỷ. Đây không phải là một loài cá bình thường, nó là bậc thầy của một loại lực vô hình nhưng ghê gớm. Lươn điện, dù tên là lươn nhưng thực ra không phải là lươn thật, nó thuộc loại cá dao, có họ hàng gắn với cá trê và cá chép. Thân hình dài ngoang, uốn éo của nó giúp nó lách mình qua những đám cây cỏ rậm rạp dưới nước. Chúng thích sống ở những chỗ nước lặng, nông, thường đức và ít oxy. Để thích nghi, chúng phải thở bằng không khí, nghĩa là phải thường xuyên ngồi lên mặt nước để đốt không khí. Việc này rất quan trọng để chúng sống sót trong môi trường nước khó khăn này. Chỉ cần nghĩ đến một con vật sử dụng điện rành rớt như vậy thôi là đã thấy hấp dẫn rồi. Suốt nhiều năm, người ta tranh cãi về bản chất thật sự của cú giật điện của nó. Người dân bản địa ở Nam Mỹ biết về sức mạnh của nó từ lâu, họ vừa kính trọng lại vừa dè chừng. Trong những câu chuyện của họ, luôn kể về khả năng làm choáng của nó. Ngày nay, khoa học đã hé lộ nhiều bí mật đằng sau kỳ quan sinh học này, nhưng lươn điện vẫn không hề mất đi về bí ẩn của mình. Nó vẫn là một biểu tượng mạnh mẽ của những góc hoang dã chưa được khám phá hết trên hành tinh chúng ta, một sinh vật đã thực sự làm chủ được một trong những lực cơ bản của tự nhiên. Sự tồn tại của lươn điện làm chúng ta suy nghĩ về sự đa dạng vô cùng của sự sống trên trái đất. Liệu còn bao nhiêu sinh vật khác có những khả năng mà chúng ta chưa hiểu hết? Thế giới tự nhiên giống như một thư viện khổng lồ, chứa đựng vô vàn cách giải quyết các thử thách để sinh tồn. Và câu chuyện về lươn điện chính là một trong những chương giật gân nhất đó. Nó di chuyển trong thế giới âm u của mình, một kẻ săn mới im lặng với vũ khí vô hình, luôn nhắc nhở chúng ta về những sự thích nghi phi thường mà quá trình tiến hóa có thể tạo ra. Nó là một sinh vật thể hiện sức mạnh hoang dã vẫn còn tồn tại mãnh liệt ở những nơi sâu thẳm bí ẩn của thế giới chúng ta. Bí mật về sức mạnh đáng kinh ngạc của lươn điện nằm ngay trong chính cấu tạo cơ thể của nó đó. Một phần rất lớn của cái thân dài ngoang của nó, có khi lên đến 80%, là để dành riêng cho việc tạo ra điện. Việc này được thực hiện nhờ 3 cấp cơ quan đặc biệt: cơ quan chính, main organ, cơ quan săn mối, hunter's organ, và cơ quan sax, Saxon organ. Những cơ quan này được tạo thành từ hàng ngàn tế bào cơ đã biến đổi, gọi là electrocyte, hay mình có thể gọi là tế bào điện. Các bạn cứ hình dung những tế bào điện này giống như mấy viên pin sinh học nhỏ xíu xíu, mọi viên chỉ tạo ra một chút xíu điện thôi. Cái hay của hệ thống này là ở cách các tế bào này được xếp lại với nhau, y như mấy cục pin xếp nối tiếp trong cái đèn pin của mình vậy đó. Khi lươn điện quyết định phóng điện, một tín hiệu từ não của nó sẽ làm cho các tế bào điện này phóng điện gần như cùng một lúc. Vì chúng được xếp thành những cột dài, nên hiệu điện thế nhỏ xíu, từ mỗi tế bào sẽ cộng dồn lại. Thế là tạo ra một luồng điện đột ngột và cực mạnh. Cơ quan chính và cơ quan săn mới có nhiệm vụ tạo ra những luồng điện cao thế, dùng để làm con mồi bị choáng hoặc để tự vệ khi gặp kẻ thù. Còn cơ quan sax thì lại tạo ra những xung điện có điện áp thấp hơn. Những tín hiệu yếu hơn này được dùng để định vị bằng điện, giống như một loại sóng siêu âm sinh học vậy, giúp lươn di chuyển và tìm ra con mồi trốn kỵ trong làn nước đục ngầu mà nó gọi là nhà. Số lượng của mấy tế bào điện này nhiều kinh khủng luôn. Một con lươn điện lớn có thể có từ 5.000 đến 6.000 tế bào như vậy, tất cả đều hoạt động cực kỳ ăn ý với nhau. Mỗi tế bào điện khi được kích thích sẽ tạo ra một hiệu điện thể khoảng 0,15015 vôn quả màng của nó. Nghe thì có vẻ không nhiều lắm đâu ha, nhưng mà khi hàng ngàn tế bào này xếp chồng lên nhau và cùng phóng điện một lúc thì hiệu quả cộng lại thực sự rất là ghê gớm. Hệ thống sinh học này cực kỳ hiệu quả, giúp lươn tạo ra một nguồn năng lượng đáng kể mà không bị đuổi sức nhanh, dù việc phóng điện mạnh liên tục cũng có thể làm nó mệt đó. Đúng là một tuyệt tác của kỹ thuật tự nhiên. Thật thú vị khi mình tìm hiểu xem làm sao mà một hệ thống như vậy lại có thể tiến hóa được. Khả năng cảm nhận những dòng điện yếu mà nhiều loài cá cũng có lẽ chính là bước đệm cho sự tiến hóa này. Qua không biết bao nhiêu thế hệ, khả năng cảm nhận này có thể đã được cải tiến và làm cho mạnh hơn, dẫn đến sự phát triển của các cơ quan có thể chủ động tạo ra điện. Sự biến đổi từ việc chỉ cảm nhận điện sang từ tạo ra điện cho thấy khả năng thích nghi đáng kinh ngạc của sự sống. Lươn điện là một ví dụ quá rõ ràng về cách các sinh vật có thể tận dụng các quy luật vật lý của vũ trụ để tồn tại.
biến một quá trình sinh học đơn giản thành một công cụ săn mới và tự vệ lợi hại trong môi trường sống độc đáo của nó. Cú sốc điện do lươn điện tạo ra không phải dạng vừa đâu nha. Một con lươn trưởng thành lớn có thể tạo ra dòng điện lên đến 860 V. Để dễ hình dung ha, ở cắm điện ở nhà mình thường là 220 V. Vậy đó, cú giật của lươn điện có thể mạnh hơn nhiều về điện áp đó nha. Sức mạnh khủng khiếp này chủ yếu được dùng để săn mồi. Khi một con cá hay con ếch nhái nào đó không để ý bơi lại gần, lươn điện có thể tung ra một xung điện cao thế. Cú sốc này thường không làm con mồi chết ngay, mà chỉ làm nó bị choáng, tê liệt tạm thời, rồi lươn sẽ dễ dàng nuốt chửng con mồi. Kỹ thuật săn mồi của lươn điện vừa thông minh lại vừa hiệu quả. Bằng cách dùng khả năng định vị điện hạ thế, nó có thể phát hiện ra những dòng điện sinh học yếu ớt do cơ bắp của các sinh vật khác tạo ra, ngay cả khi chúng trốn trong bùn hay giữa đám cây rậm rạp. Một khi đã tìm thấy con mồi, nó có thể dùng nhiều kiểu gây sốc khác nhau. Đôi khi, nó sẽ phát ra một cặp xung điện cao thế để làm con mồi đang trốn phải giật mình co rúm lại, thế là lô vị trí. Sau đó, một loạt cú sốc kéo dài hơn sẽ làm nạn nhân không còn cử động được nữa. Hay thiệt hạ, người ta còn thấy lươn cuốn người quanh những con mồi lớn hơn để tập trung dòng điện lại và làm cho cú sốc mạnh hơn nữa. Cái trường điện mạnh mẽ này không chỉ để săn mồi đâu, nó còn là một vũ khí phòng thủ rất lợi hại. Gặp hai sờ. Ít có kẻ săn mồi nào dám đụng tới một sinh vật có thể tung ra một cú giật vừa đau vừa làm mất phương hướng như vậy. Nếu bị đe dọa, lươn điện có thể phóng điện cao thế để đuổi kẻ tấn công đi, cho nó cơ hội lui vào vùng nước sâu tăm tối. Ngay cả mấy con cá sầu caiman tổ bù, một loại cá sâu đó, chắc cũng phải nghĩ tới nghĩ lui trước khi dám sơi một con lươn điện trưởng thành. Hệ thống phòng thủ tự nhiên này giúp cho lươn, dù bơi khá chậm, vẫn có lợi thế lớn trong cuộc chiến sinh tồn ở nơi nó sống. Ngoài sức mạnh gây sốc ra, lươn điện vẫn còn làm chúng ta ngạc nhiên hoài. Nghiên cứu mới đây còn cho thấy chúng có thể hợp tác tấn công theo nhóm nữa kìa, một hành vi mà trước đây mình không hề biết. Chúng cũng là những sinh vật cực kỳ dẻo dai, có thể sống trong những vùng nước rất ít oxy, nhỏ khả năng hít thở không khí của mình. Lươn điện không chỉ đơn giản là một cục pin biết bơi đâu. Nó là một kẻ săn mồi tinh ranh và là một cao thủ sinh tồn, thích nghi hoàn hảo với môi trường sống đầy thử thách của nó. Nó như một lời nhắc nhở rằng thế giới tự nhiên này đầy những điều kỳ diệu, mà rất nhiều trong số đó chúng ta vẫn chưa khám phá và hiểu hết được. Sự hiện diện đầy điện của nó thực sự làm cho vùng nước nó sống trở nên sôi động hơn hẳn.